Kính chào các bạn, ngày hôm nay thứ ba ngày 31 tháng 12 năm 2019. Kính mời các bạn xem bản tin Bi hài Nguyễn Phú Trọng mượn lời cuối năm. Một câu chuyện vừa xảy ra tại Hà Nội đang gây xôn xao dư luận trong và ngoài nước. Đó là phát ngôn của ông Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng của Việt Nam. Đây là hình ảnh Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng phát biểu tại Hội nghị Chính phủ Việt Nam hôm 30 tháng 12 năm 2019. Và báo chí quốc tế bắt đầu đăng tải về điều bất ngờ này. Dự một hội nghị với Chính phủ Việt Nam hôm 30 tháng 12, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đề cập mức tăng trưởng kinh tế đạt trên 7% trong năm 2019. Cùng với đó, GDP là 266 tỷ đô la, tức là tổng sản lượng nội địa quốc nội. Bình quân gần 2.800 đô la đầu người, và nhiều báo chí Việt Nam ở trong nước đã hồ hởi đưa thông tin này. Nhà lãnh đạo cao nhất Việt Nam nói, mặc dù gặp rất nhiều khó khăn, thách thức lớn, nhưng nhờ sự nỗ lực phấn đấu của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân, đất nước đã đạt được nhiều kết quả quan trọng, toàn diện, đáng mừng, mà ông nói là tốt hơn năm 2018. Lưu ý rằng, Việt Nam có được các kết quả như vậy trong bối cảnh kinh tế thương mại toàn cầu suy giảm. Ông Trọng đã phát biểu thêm, không biết có phải vì thế mà Ngân hàng Thế giới đưa ra một nhận định mây đen phủ lên toàn cầu nhưng mặt trời vẫn đang tỏa sáng ở Việt Nam. Và để gần lại các bạn thấy hình ảnh rất rõ của ông Tổng Bí thư Chủ tịch nước khá già nua Nguyễn Phú Trọng đang phát biểu. Và câu nói mượn lời của người khác của ông Nguyễn Phú Trọng có nguồn gốc từ Tổ chức Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam đã đưa ra phát ngôn này trước đó. Đây là hình ảnh ông Osman Dioner, người bên trái, Giám đốc Quốc gia Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam. Gần 2 tuần trước, hôm 17 tháng 12, ông Dioner, Giám đốc Quốc gia Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam, nói tại cuộc họp báo rằng Việt Nam tiếp tục có thêm một năm ấn tượng, với tốc độ tăng trưởng GDP cao trong khi nợ công giảm so với năm 2016 và thương mại thặng dư liên tiếp trong 4 năm qua. Đại diện của Ngân hàng Thế giới được các báo trích lời nói rằng mây đen tiếp tục kéo về trên nền kinh tế toàn cầu với tăng trưởng kinh tế và lưu lượng thương mại thấp hơn dự kiến cho năm 2019. Tuy nhiên, mặt trời vẫn đang tỏa nắng ở nền kinh tế Việt Nam. Câu nói này lập tức gây xôn xao trên các diễn đàn, mạng xã hội tại Việt Nam và nước ngoài. Nhiều bình luận đã được đưa ra theo hướng đả kích, điều ngược lại với ví von này. Và để gần lại các bạn thấy hình ảnh của ông Osman Dioner ở phía bên trái, Giám đốc Quốc gia Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam. Và Việt Nam hiện nay đang đứng trước vô số khó khăn như bộ máy cồng kềnh, nợ công tăng cao, Trung Quốc xâm phạm chủ quyền trên Biển Đông, thì làm sao có thể mơ mộng với sự tỏa sáng của đất nước. Đây là hình ảnh tiến sĩ kinh tế Lê Đăng Doanh, người vừa đưa ra phát ngôn. Về nhận xét do ông Osman Dioner đưa ra, được Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng dẫn lại, chuyên gia kinh tế kỳ cựu, tiến sĩ Lê Đăng Doanh đã bình luận như sau. Có lẽ là ông Giám đốc Ngân hàng Thế giới có cái nhìn lạc quan. Theo tôi, thách thức đối với Việt Nam không hề nhỏ. Việt Nam đang cần phải nhìn thấy các hạn chế, yếu kém của mình và có các biện pháp hiệu quả để sửa đổi, chứ không nên quá tự mãn hoặc tự khen mình trong tình hình cạnh tranh gay gắt như hiện nay. Tiến sĩ Lê Đăng Doanh, nguyên Viện trưởng Viện Quản lý Kinh tế Trung ương, chỉ ra các điểm yếu của kinh tế Việt Nam trong giai đoạn hiện nay, bao gồm biến đổi khí hậu đang đe dọa là mất đi vựa lúa ở đồng bằng sông Cửu Long của Việt Nam, nhân lực trẻ không được đào tạo tốt và kinh tế tư nhân bị cản đường bởi các nhóm lợi ích gắn với các quan chức cấp cao của Đảng Cộng sản Việt Nam. Và trước các biến chuyển không ngừng và rất nhanh trên thế giới, Việt Nam đang có cơ hội, nhưng liệu Đảng Cộng sản và chính phủ nước này có chịu thay đổi để phát triển đất nước hay không? Đây là hình ảnh ông Tô Lâm, khi đó là Thứ trưởng Bộ Công an, đã ký đưa vụ AVG vào hồ sơ mật, có lẽ để ém nhẹm việc quan chức ăn hối lộ, tham nhũng, tiếp tay cho doanh nghiệp mafia rút ruột hàng nghìn tỷ đồng tiền ngân sách nhà nước.
Tiến sĩ Lê Đăng Doanh cho rằng vẫn có cơ hội để Việt Nam phát triển, nhưng giới lãnh đạo cần phải đẩy mạnh cải cách chứ không thể chỉ nói như vậy và phát triển được. Ông Lê Đăng Doanh nêu ra những việc có thể làm ngay như sau. Hiện nay khả thi nhất là thực hiện công khai minh bạch. Công bố công khai ra tài chính như thế nào, chi tiêu như thế nào, bổ nhiệm cán bộ như thế nào và chấp nhận có sự cạnh tranh. Bổ nhiệm cán bộ ở các chức vụ thì công bố ra ai có thể tham gia được, tiêu chí như thế nào để người ta biết rõ hơn và có thể tham gia và chọn lọc được nhân tài. Ông đã nói như vậy. Và để gần lại một lần nữa, các bạn thấy rất rõ, đây là hồ sơ được Bộ Công an do chính ông Thứ trưởng Bộ Công an Tô Lâm khi đó đang làm Thứ trưởng đã ký để đưa cái vụ án AVG vào dạng mật, và chính vì đó cho đó những hàng nghìn tỷ đồng của ngân sách quốc gia đã bị chiếm đoạt. Ông Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng là người hay phát ngôn nông cạn bốc đồng, và lần này thì ông cũng buộc phải nổ theo lời của vị Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam. Cũng tại hội nghị hôm 30 tháng 12, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đưa ra nhận định rằng việc tiếp tục duy trì được tăng trưởng cao như mức của năm 2019 trong 2 thập niên sẽ giúp Việt Nam trở thành quốc gia có thu nhập cao vào đúng năm 2045. Mục tiêu này từng được vị Thủ tướng nói đến vào hồi cuối năm 2018 và đầu năm 2019. Theo đó, Chính phủ nhắm đến duy trì phát triển kinh tế Việt Nam tròn 100 năm độc lập vào năm 2045, thu nhập bình quân đầu người sẽ đạt 18.000 đô la một năm. Một mặt nhắc lại rằng Việt Nam từng đặt ra mục tiêu trở thành nước công nghiệp hóa cơ bản vào năm 2020, nhưng đã thất bại. Song chuyên gia kinh tế Lê Đăng Doanh thận trọng cho rằng không phải là không khả thi về mục tiêu đạt được thu nhập cao vào năm 2045. Và để gần lại, các bạn thấy hình ảnh của ông Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị hôm 30 tháng 12. Và Việt Nam cần phải làm gì và chuẩn bị ra sao để có thể phát triển được đất nước. Đây là hình ảnh Tổng Bí thư Đảng Cộng sản, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, già nua và bảo thủ của Việt Nam cùng các lãnh đạo Đảng, Nhà nước. Tiến sĩ Lê Đăng Doanh giải thích như sau. Từ nay cho đến năm 2045 đang còn 25 năm. Trong 25 năm đó, nếu Việt Nam liên tục tăng trưởng 7 đến 8% một năm, Việt Nam hoàn toàn có thể trở thành nước có thu nhập 10.000 đến 12.000 đô la trên một đầu người. Cái mục tiêu đó là khả thi. Để đạt được mục tiêu trên, tiến sĩ Lê Đăng Doanh nhắc lại rằng Việt Nam phải cải cách mạnh mẽ. Có lẽ các cải cách mạnh mẽ đó phải là dân chủ, đa đảng, nhưng không thấy ông Doanh nhắc đến điều rất quan trọng này. Và với dân số tới 100 triệu người, trong thời gian tới, Việt Nam ngày càng bị các nước xung quanh và trên thế giới bỏ xa, không dễ thoát nghèo, chứ đừng nói làm giàu chân chính như yêu cầu cũng như mong ước của ông Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và ông Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, vì mọi cái cần phải được xét duyệt và xem xét trên cơ sở hết sức thực tế. Đây là hình ảnh Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì hội nghị chính phủ địa phương vào hôm 31 tháng 12 năm 2019. Tại hội nghị giữa Chính phủ Việt Nam với địa phương diễn ra vào ngày 30 và sáng ngày 31 tháng 12, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết thách thức to lớn trong quá trình phát triển là đến năm 2045, dân số của Việt Nam sẽ là hơn 108 triệu người, tăng thêm khoảng 12 triệu người trong vòng 25 năm. Điều này cũng đồng nghĩa với việc là tổng lao động tăng thêm cần có việc làm là gần 11 triệu người. Ngay trước mắt, trong năm 2020 sắp tới, Việt Nam sẽ phải tạo thêm việc làm cho hơn 1,1 triệu người. Ông Phúc đã nói như vậy. Như vậy, đây là một thách thức rất lớn cho chính phủ Việt Nam, cần phải giải quyết công việc làm cho người dân trong nước. Và tăng trưởng 7% mà phải liên tục ngửa tay đi vay đảo để đảo nợ là một điều rất đặc biệt đối với nhà nước Việt Nam. Đây là hình ảnh trao bò giống cho các căn hộ nghèo tại bản Sắt, Trường Sơn, tỉnh Quảng Ninh vào hôm 28 tháng 11 năm 2019 vừa qua. Và để gần lại, các bạn thấy rất rõ hình ảnh những con bò được trao cho những hộ dân nghèo để họ chăn nuôi. Thì đây là cái phát triển kinh tế của Việt Nam ở trên những miền núi đang còn rất bấp bênh và khó khăn.
Một nghịch lý kinh tế khủng đã đi qua, đang và sẽ còn hiện hình trong nền kinh tế định hướng xã hội chủ nghĩa và trong chính phủ kiến tạo của Việt Nam như sau. Trong tài khóa năm 2020, chính phủ của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự kiến phải vay đến 460.000 tỷ đồng, tương đương khoảng 20 tỷ đô la để bù đắp ngân sách. Nhưng bất chấp chính phủ này vẫn tung ra các cảnh báo đầy lạc quan về tốc độ tăng trưởng GDP lên tới 7% và giống hệt chỉ số thành tích GDP của Đảng Anh từ Trung Quốc, gấp đôi mức tăng trưởng của Hoa Kỳ và gấp 3 lần mức tăng trưởng của Liên minh châu Âu. Như vậy thì đây có lẽ là tăng trưởng ma với tổng sản phẩm nội địa cũng đầy ảo vọng. Và khi nói đến giấc mơ của mình là một điều hết sức bình thường, nhưng nếu việc đó được phát ngôn từ người đứng đầu Đảng và Nhà nước như ông giáo sư xây dựng Đảng Nguyễn Phú Trọng và người đứng đầu chính phủ là ông Nguyễn Xuân Phúc đã nêu ra trước công luận thì lại trở thành một điều không thực tế. Điều đó sẽ dẫn đến lạc quan tếu và sai lầm trong chỉ đạo điều hành đất nước với gần 100 triệu dân đi vào hư ảo như nền kinh tế thị trường định hướng xã chủ nghĩa mà các ông cố bắt ép người dân đang phải đi theo. Trên khắp thế giới này, ngay cả thành trì của chủ nghĩa cộng sản tại Liên Xô và các nước Đông Âu đã sụp đổ được gần 30 năm nay, thì nay vai trò của Đảng Cộng sản Việt Nam cũng nên chấm dứt và cái ảo vọng do thứ chủ nghĩa không tưởng này cũng nên đi vào dĩ vãng. Rất cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi chương trình truyền hình trực tiếp của Trung Khoa Thời báo.de từ Berlin, Cộng hòa Liên bang Đức ngày hôm nay thứ ba ngày 31 tháng 12 năm 2019. Và ngày hôm nay cũng là ngày bản tin cuối cùng của năm 2019 của tờ Thời báo.de. Và cũng nhân dịp sắp bước qua một năm mới, chúc các bạn đọc của tờ Thời báo.de sức khỏe, hạnh phúc và luôn luôn theo dõi cũng như chia sẻ những bài viết của tờ Thời báo một cách nhanh nhất, sớm nhất để thông tin trung thực đến được với bạn đọc. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn vào bản tin lần tới. Trung Khoa từ Berlin.